từ đó. Không thể nói thế. Nó là bình thường mà. Ngoài không có chắc không có rồi. Dạo này nghèo á. Suốt mà. Một suốt mà. Đó là phải như là cậu có. Sao? Sáng mai. Mai là đứa ở ngoài rồi. Nhất đấy. Dạ không sao hôm nay đèn đèn. Chết. Hết cái ấy nó mới tìm cho đấy. Sáng nay phát cho họ ăn. Rất là chắc từng chỗ ấy. Đi. Cầm cái bố này.
Đấy lại kem kìm. Gió ở đây. Ở đây thôi anh ơi. Ở đây thôi, không phải đi tìm ở đấy đâu. Mà khi nào hắn phải cất chàng đèo. Thực sao rồi đấy. Đánh nhanh cũng không được. Sắp sao rồi. Nhộ thì ra. Ngày mai làm tiếp, ngày mai thay bộ quần áo mới làm tiếp. Hết đồ rồi, đây là đồ.
chậm ách tắc rồi ba nữa cầm đi ra tay còn lông rồi đi lấy đi. Đi anh không mặc cho. Lớn cái thật. Rồi trơn nó vào ra rồi đâu. Tiếp hàng xịn vào khác. Cái túi nó không dài. Này ạ.
làm đến đâu nhiều đến đấy, lắp đến đâu nhiều đến đấy. Đi nói.
Đây hồi sáng lắm em. Đâu vậy? Làm rơi tiếp không ạ? Mít cắt à? Họ đi ngủ mình còn làm việc. Đã được làm việc bao giờ đâu. Đau lưng có phải làm đâu. Mỗi cái là không được làm nữa. Ra rồi. Qua lúc đầu không biết quay hướng nào. Cái này có đâu? Cái gì? Mẹ tay bẩn. Còn làm ít hơn kia, mình còn làm nhiều hơn kia rồi. Tóc hết rồi.
hai vô. Thế này bây giờ phải không? Phải không? Phải không? Ok, em về rồi nha. Hôm nay tổ gì? Đấy. Rồi có cái tao kia nói thôi. Mất cái phòng ngủ nữa, bây giờ phải chạy một cái giường nữa, mất nhiều công lắm, đơn giản đâu. Bây giờ phá phòng ngủ kìa, nhưng mà phòng ngủ ở tầng 2 cơ, đấy, không phải tầng 1. Bây giờ lại thuê thiết kế. Thiết kế tự nhiên mất thêm một đống tiền rồi.